Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Hôm cha mất, cô đang mang thai, gọi cho Tiêu Tử Khôn đến 99 cuộc vẫn không liên lạc được. Cho đến khi cô nhận được một bức ảnh bạn thân gửi đến, là ảnh chụp màn hình từ vòng bạn bè. Trong ảnh, Tiêu Tử Khôn và dì nhỏ của cô ôm nhau không rời, tình cảm thắm thiết. Dòng chú thích là cặp đôi yêu nhau hai chiều, lãng mạn hơn cả Paris đã xuất hiện. Sau khi tang lễ kết thúc, Tiêu Tử Khôn mới quay về. Bên Paris có dự án khẩn cấp, anh không thể rời đi. Xin lỗi em, Mộng Mộng. Giang Mộng Giao lặng lẽ lắng nghe, trên gương mặt không có chút biểu cảm nào. Thấy cô không nói gì, Tiêu Tử Khôn như thường lệ lên tiếng đền bù, là lỗi của anh, em muốn gì anh cũng có thể cho em. Lúc đó cô mới ngẩng đầu nhìn anh, sau đó bình tĩnh lấy ra tập hồ sơ đã chuẩn bị từ trước, chỉ vào chỗ ký tên, căn nhà này, tặng cho em. Tiêu Tử Khôn không hề xem qua, lập tức ký tên. Những lần trước, cô thường chỉ đòi mấy món đồ cô thích mà tiếc không dám mua như quần áo, túi xách. Nhưng lần này thì khác, đó là đơn ly hôn. Sau khi trả lại hồ sơ cho cô, Tiêu Tử Khôn nhẹ nhàng ôm lấy cô. Mộng Mộng, mấy ngày nay anh lơ là với em rồi. Ngày mai anh đưa em đi khám thai nhé. Anh đặt tay lên bụng cô, giọng nói tràn đầy chờ mong. Đợi đến khi con mình ra đời, chắc chắn sẽ xinh đẹp như em. Giang Mộng Giao siết chặt tập hồ sơ trong tay, nhìn vào đôi mắt đang ánh lên nụ cười của anh, phản chiếu lại khuôn mặt mệt mỏi của chính mình. Người ta nói, đàn ông lớn tuổi sẽ biết thương người hơn. Tiêu Tử Khôn hơn cô những 10 tuổi. Trong suốt những năm chung sống sau hôn nhân, anh luôn dịu dàng, chu đáo, chưa từng cãi nhau với cô. Anh dành cho cô mọi thứ cô muốn, nói hái sao thì hái sao, nói lấy chăng thì lấy chăng, cưng chiều cô như chân bảo. Quà tặng, ngày kỷ niệm, chưa từng quên một lần. Cô thật khó tưởng tượng, một người như vậy lại chỉ xem cô là người thay thế cho dì nhỏ của cô. Một nỗi chua xót dâng lên trong lòng Giang Mộng Giao. Trong đầu cô hiện lên hàng loạt bức ảnh mà mấy hôm trước cô phát hiện trong máy tính anh. Cô chạy nhảy trên bãi cát, cô cười dưới ánh nắng, cô nhảy múa dưới tán hoa anh đào. Lúc đó, cô vui lắm, nghĩ rằng Tiêu Tử Khôn yêu cô đến mức lưu giữ từng khoảnh khắc như thế. Nhưng rồi càng ngày càng có nhiều khung cảnh cô chưa từng đến, càng nhiều ảnh chụp cô và anh cùng nhau mà cô không hề nhớ chút gì. Cô mới nhận ra, người trong ảnh căn bản không phải cô, mà là dì nhỏ của cô, người giống cô đến 7-8 phần. Còn cả những tài liệu anh lưu trong thư mục riêng, hàng vạn chữ mô tả những kỷ niệm của hai người họ, liệt kê cả đồ ăn, trang phục, sở thích của dì nhỏ, tỉ mỉ đến mức khó tin. Nghĩ đến đó, Giang Mộng Giao thấy ngực mình đau nhói, cô khó chịu rút khỏi vòng tay anh. Tiêu Tử Khôn thấy sắc mặt cô tái nhợt thì lo lắng, sao vậy? Em không khỏe à? Để anh đưa em đến bệnh viện. Cô lắc đầu, gượng cười, không sao, ngủ một lát là được. Cô quay đi, một mình về phòng ngủ, không muốn nhìn gương mặt đó thêm nữa. Nhìn thêm chỉ khiến cô thấy ghê tởm hơn thôi. Ngày hôm sau, Tiêu Tử Khôn lái xe đưa cô đi khám thai. Khi gần đến bệnh viện, anh nhận được một tin nhắn. Khôn, hôm nay em về nước, anh có thể đến đón em không? Khoảng cách quá gần, Giang Mộng Giao nhìn rõ tên trong danh bạ, Hoan Nhan. Dì nhỏ Hứa Hoan Nhan. Ngón tay cô lập tức lạnh toát. Ngay sau đó, anh ta nói, Mộng Mộng, anh có việc gấp, em tự đi khám được không? Trong gió lạnh, cô bước xuống xe. Bước chân cô nặng nề, ký ức lại ùa về, ngày cha cô mất, hắn cũng nói dối như thế. Khi cô chạy vội đến bệnh viện, nghe thấy cha vẫn luôn hỏi Tiêu Tử Khôn đâu, muốn gặp con rể lần cuối. Ai cũng biết ông muốn gửi gắm con gái mình. Mọi người cùng nhau tìm cách liên lạc, cô thì gọi đến mức điện thoại đơ luôn, vậy mà vẫn không gọi được. Cha cô cứ thế ra đi, mang theo tiếc nuối. Nước mắt cô cứ thế rơi, thấm ướt cả áo. Hóa ra, so với Hứa Hoan Nhan, cô chẳng đáng một xu, dù cô đang mang thai con của anh ta. Nói cho cùng, có lẽ anh ta muốn đứa trẻ đó, chỉ bởi vì nó có thể giống cô hoặc là giống dì nhỏ của cô. Cô sẽ không để anh ta toại nguyện. Bác sĩ, tôi muốn bỏ cái thai. Trong đáy mắt Giang Mộng Giao ánh lên sự kiên định, cô không phải kẻ thay thế, đứa con của cô cũng vậy. Một kẻ phụ bạc như anh ta không đáng được hạnh phúc. Vừa phẫu thuật xong trở về nhà, điện thoại đã vang lên. Dì nhỏ của con hôm qua về nước rồi, cả nhà đang tính tụ họp một chút, con cũng tới nhé. Cô vừa định nói mình không khỏe, không đi được, thì Tiêu Tử Khôn đã bước tới, cầm lấy điện thoại trả lời thay, chúng con sẽ đến đúng giờ, cậu. Anh ta mỉm cười, khóe môi nhếch lên, trông vô cùng hớn hở. Nhưng nụ cười đó rơi vào mắt Giang Mộng Giao lại chói mắt đến cực điểm. Anh ta đang đắm chìm trong niềm vui sướng sắp được gặp lại người trong lòng, hoàn toàn không nhận ra gương mặt tái nhợt của cô sau khi mới làm xong phẫu thuật. Tiêu Tử Khôn kéo cô cùng đến khách sạn. Sau khi mọi người an vị, cậu giới thiệu với dì nhỏ. Đây là chồng của Mộng Mộng,
lúc hai đứa làm đám cưới thì em đang ở nước ngoài, chắc chưa gặp bao giờ. Hứa Hoan Nhan lễ phép mỉm cười, hai người nâng ly chào hỏi. Giang Mộng Giao nhìn rõ mạch nước ngầm giữa bọn họ, nhưng vẫn giả vờ như không biết gì. Cô đưa quà ra, dì nhỏ, chào mừng dì về nước. Hứa Hoan Nhan tươi cười cảm ơn, sau khi mở quà thấy bên trong là một sợi dây chuyền kim cương. Cảm ơn cháu, dì rất thích, đây đúng là mẫu thiết kế của nhà thiết kế mà dì yêu thích nhất. Giang Mộng Giao gượng gạo cười, khóe mắt liếc thấy khóe miệng Tiêu Tử Khôn khẽ cong lên. Sợi dây chuyền này vốn là anh ta tặng cô, nhưng anh ta lại nói dì nhỏ về quá gấp, không kịp chuẩn bị quà, nên lấy tạm cái này thay, sau sẽ mua cho cô một cái khác. Giờ nhìn lại, chỉ sợ sợi dây chuyền này vốn dĩ là chuẩn bị sẵn để tặng cho Hứa Hoan Nhan. Giang Mộng Giao không muốn nghĩ thêm nữa, cúi đầu gắp lấy vài món trong bát đều là thịt bò, thịt dê mà Tiêu Tử Khôn gắp cho cô. Anh ta quên rồi sao, từ lúc mang thai cô đã không ăn nổi mấy món đó, ăn vào là buồn nôn, giờ thì càng không thể đụng đến. Ánh mắt anh ta dán chặt lên người dì nhỏ, xoay bàn thức ăn vài lượt, còn mấy lần đưa khăn giấy, nào còn để ý bản thân đang gắp gì cho cô. Chắc vì vui quá, Tiêu Tử Khôn uống đến say mềm. Tài xế đưa anh ta về phòng, anh ta lại nhận nhầm Giang Mộng Giao là Hứa Hoan Nhan. Hoan Nhan, em trở về là vì anh sao? Giang Mộng Giao cả người cứng đờ, hồi lâu mới hỏi, anh say vì ai? Đương nhiên là vì em về rồi, anh vui đến mức muốn bay lên trời luôn. Anh ta ôm lấy thân thể cô, hai tay siết chặt, như thể muốn giam giữ cô mãi mãi. Như vậy thì không còn phải bị tương tư giày vò nữa. Cô tiếp tục hỏi, trong giọng có phần tức giận, anh luôn miệng nói nhớ em, nhưng lại cưới cô ấy. Đã yêu dì nhỏ đến thế, cớ gì còn lôi cô xuống nước. Còn dì nhỏ nhìn anh ta, ánh mắt rõ ràng là có tình. Tiêu Tử Khôn khẽ cười, câu nói thốt ra tàn nhẫn đến cực điểm. Cô ấy rất giống em biết không, một ngày không gặp em là anh phát điên. Anh không chịu nổi. Hơn nữa, đứa bé của anh và cô ấy cũng sẽ giống em. Anh yêu em, đừng rời xa anh, được không? Quả nhiên đúng như cô nghĩ, ngay cả đứa bé kia, anh ta cũng coi là vật thay thế. Trái tim Giang Mộng Giao như bị xe tải cán qua, nát bét thành một vũng bùn. Không, tôi sẽ rời xa anh, nhất định như thế. Cô dồn hết sức lực mới gỡ được anh ta ra khỏi người mình. Toàn thân cô lạnh toát, bụng đau đến muốn khóc, nhưng cô cắn chặt môi, trong mắt chỉ còn lại sự kiên định. Cô nhất định phải rời khỏi nơi này. Thế là, cô tự mình quyết định làm thủ tục di cư sang Úc. Nếu không vì Tiêu Tử Khôn, 5 năm trước cô đã du học rồi. Vì anh ta mà từ bỏ tiền đồ rực rỡ, cô hối hận đến tận xương tủy. May thay, vẫn còn kịp. Cô đã nhìn rõ con người thật của anh ta. Trước khi rời đi, cô muốn đến nghĩa trang thăm cha mẹ. Tiêu Tử Khôn hỏi, cô vô tình nói ra thế là anh ta gọi luôn Hứa Hoan Nhan. Hoan Nhan luôn muốn tiễn biệt ba chúng ta, vừa hay đi cùng đi. Giang Mộng Giao bất đắc dĩ, chỉ đành đi cùng hai người. Hứa Hoan Nhan mua 2 bó cúc trắng, đặt trước mộ bia cha mẹ cô. Anh, chị, em đến thăm hai người. Mộng Mộng sống rất tốt, đợi sau này đứa nhỏ ra đời, sẽ cùng nhau đến viếng hai người. Cô ta nói nghe đẹp đẽ, như thể không hề là người có quan hệ mờ ám với chồng người khác. Tiêu Tử Khôn nghe vậy, mặt đen xì một mảng, nhưng vẫn phải phụ họa theo, cố ra vẻ dịu dàng, Mộng Mộng, anh sẽ chăm sóc tốt cho em và con. Anh không còn cơ hội nữa đâu. Giang Mộng Giao thấy nực cười đến cực điểm, cô gái mà anh ta yêu đang ở ngay trước mắt, vậy mà anh ta lại phải nói lời thề thốt với kẻ thay thế. Một kẻ như anh ta, không xứng có được một gia đình tốt đẹp. Nhưng hiện tại, cô phải giả vờ như không hay biết. Cô không muốn cha mẹ trên trời vì mình mà lo lắng, không muốn vạch trần bộ mặt thật của họ trước mộ phần của người đã khuất. Trên đường trở về, Tiêu Tử Khôn nói sợ cô đói, liền tìm một nhà hàng. Chủ quán này là người Ý, anh biết em thích khẩu vị này. Hứa Hoan Nhan mỉm cười đáp lại, giọng điệu cực kỳ vui vẻ, ha ha, em nhớ anh cũng thích ăn mà. Lần trước chúng ta ăn ở. Không khí như phủ đầy bong bóng màu hồng, hai người họ trò chuyện vui vẻ như trốn không người, từ nhà hàng đến chuyện Paris lãng mạn. Vừa rời khỏi nghĩa trang, vậy mà vẫn cười đùa được như thế. Riêng cô, chẳng thể nào vui nổi. Giang Mộng Giao ngồi im như tượng, đóng tròn vai người vợ thay thế được giáo dưỡng tốt. Cô không xa lạ gì những thứ họ đang nhắc đến, nhưng lại chẳng hề có một chút hứng thú để chen lời. Lúc gọi món, Hứa Hoan Nhan bất chợt nhớ tới cô. Mộng Mộng, cháu xem thử thích ăn gì. Cô ta đưa thực đơn qua, còn chu đáo gọi một ly sữa nóng. Giang Mộng Giao nhận lấy thực đơn, chọn toàn những món Tiêu Tử Khôn không ưa, kèm thêm vài món có khẩu vị kén người. Khi đồ ăn được đưa lên, Tiêu Tử Khôn mới nhận ra điểm bất thường. Anh nhíu mày, em gọi mấy món này Hoan Nhan đều không thích ăn. Những món này em ăn không được đâu, không tốt cho thai nhi, em sao vậy? Giang Mộng Giao mở to mắt tỏ vẻ vô tội, à,
em tưởng hai người sẽ thích. Xin lỗi nhé. Bọn họ nói dối dễ như trở bàn tay, cô trả lại một chút cũng chẳng sao. Tiêu Tử Khôn thoáng hiện vẻ mất kiên nhẫn trên gương mặt, em không biết khẩu vị của anh sao? Hứa Hoa Nhan liền lên tiếng hòa giải, đừng trách Mộng Mộng, cô ấy không cố ý đâu. Mấy món này em cũng thích, chỉ là anh không biết thôi. Vừa nói, cô ta vừa cầm bát múc một bát canh nóng. Có lẽ do quá nóng, cô ta không cầm chắc, lỡ tay làm đổ bát canh. Cẩn thận! Tiêu Tử Khôn chưa bao giờ hoảng loạn như thế, lập tức bật dậy chắn dòng canh nóng. Không may, hành động đó lại khiến canh đổ trúng chân Giang Mộng Giao. Á! Cô đau đến mức bật tiếng rên, cảm giác bỏng rát lan khắp đùi, mồ hôi lạnh lập tức túa đầy trán. Cô không dám động đậy, chỉ có thể trơ mắt nhìn Tiêu Tử Khôn sắn tay áo gì nhỏ. Cánh tay Hứa Hoa Nhan bị bỏng, đỏ bừng một mảng lớn. Tiêu Tử Khôn hai tay run rẩy, luống cuống kéo cô ta vào nhà vệ sinh để xả nước lạnh. Giang Mộng Giao cảm thấy mình sắp ngất đi vì đau, khóe mắt ngập nước, cô cắn chặt răng, không để tiếng khóc bật ra. Cô gắng gượng thật lâu, đến khi tầm mắt mơ hồ mới thấy họ quay lại. Mộng Mộng! Tiêu Tử Khôn hốt hoảng gọi, lập tức bế cô lên, lao thẳng đến bệnh viện. Quá muộn rồi, anh đến quá muộn. Mọi thứ trong lòng cô cũng hoàn toàn vụn nát. Bác sĩ, cô ấy đang mang thai, nhất định không thể có chuyện gì. Giang Mộng Giao nằm trên giường bệnh, nghe thấy anh nói chuyện với bác sĩ, lòng lạnh ngắt. Nói dứt câu, anh ta lại vội vã rời đi. Còn nói vọng lại cánh tay Hứa Hoa Nhan chỉ bị bỏng nhẹ, nhưng nếu không bôi thuốc kịp thời, anh không yên tâm. Bác sĩ, con tôi đã mất rồi. Tôi sợ chồng mình sẽ buồn, nên vẫn chưa nói cho anh ấy biết. Mong bác sĩ giữ bí mật giúp tôi. Cô cắn răng chịu đau, nói với bác sĩ. Bác sĩ đồng ý với yêu cầu của cô, bắt đầu xử lý vết bỏng. Đến khi bôi thuốc xong, Giang Mộng Giao đã ngất lịm. Cô quá mệt rồi. Khi tỉnh dậy, bên ngoài vang lên tiếng cãi vã. Tiêu Tử Khôn, anh đi ngay đi, đừng lấy sức khỏe ra đùa giỡn. Giọng của Hứa Hoa Nhan đầy giận dữ, chẳng còn vẻ hiền hòa thường ngày. Tiêu Tử Khôn không mấy để tâm, bật cười, vết thương của anh không nặng. Em quan tâm anh như vậy, sao lại không chịu thừa nhận là thích anh? Nói đến đây, giọng anh trùng xuống, ẩm ướt như tấm thảm bị mưa dầm. Hứa Hoa Nhan khựng lại một chút, thở dài, nếu là người khác gặp chuyện đó, em cũng sẽ làm như thế thôi. Giọng Tiêu Tử Khôn có phần kích động, chỉ cần em chịu, anh có thể từ bỏ tất cả để ở bên em, Hoa Nhan. Anh nói khẽ, như một con quỷ cầm đèn thần, thì thầm mời gọi cô ta đổi lấy tình yêu. Cả hai lặng đi vài giây, cuối cùng, anh kết thúc câu chuyện, anh sẽ chờ em, Hoa Nhan, em không cần phải có gánh nặng gì cả. Giang Mộng Giao nhìn chân chân lên trần nhà, người kết hôn với cô tên là Tiêu Tử Khôn, nhưng người đang nói chuyện với Hứa Hoa Nhan lúc này, hoàn toàn là một kẻ khác. Đối với cô, anh lúc nào cũng đeo mặt nạ, dịu dàng, điềm tĩnh. Nhưng khi đối diện với Hứa Hoa Nhan, anh có thể cười lớn, có thể nổi giận, trông sống động như được hồi sinh. Nước mắt lặng lẽ lan dài, nhưng không phải vì anh, mà là vì chính cô. Vì sao cô không nhìn rõ bộ mặt thật của anh sớm hơn một chút? Như vậy có lẽ đã sớm thoát khỏi nhà giam do anh dựng nên rồi. Hôm sau, cơ thể cô đã bớt đau hơn. Tiêu Tử Khôn canh bên giường, trông như cả đêm không ngủ. Mộng Mộng, em tỉnh rồi. Cô dĩ nhiên không tin anh vì lo cho cô mà thức trắng cả đêm. Em muốn ra ngoài đi dạo một chút, chỗ này mùi thuốc sát trùng nồng quá. Giang Mộng Giao cố gắng đè nén nỗi đau trong lòng, làm ra vẻ thản nhiên. Tiêu Tử Khôn sững người trong chốc lát, rồi nhanh chóng phản ứng, đỡ cô ngồi dậy. Đúng rồi, đứa nhỏ cũng không thích mùi này. Anh đi cùng em nhé. Cô khẽ nhíu mày, từ chối, người anh cũng nồng mùi như vậy, đừng theo em. Cô bước xuống giường, chậm chậm đi ra sân viện. Tuy vết thương đã bớt đau, nhưng mỗi bước đi vẫn kéo theo cơn nhức, như nhắc cô nhớ đến sự thờ ơ của anh. Sắp xuống cầu thang thì cô bắt gặp Hứa Hoa Nhan đến thăm. Cô ta mặc một bộ vest kiểu chân nở, chân mang đôi giày cao gót trắng, cả người toát lên vẻ chín chắn, trí thức. Giang Mộng Giao cảm thấy bản thân mãi mãi không thể giống cô ta được. Tiêu Tử Khôn có thấy họ giống nhau thì cũng chỉ là bề ngoài mà thôi. Hứa Hoa Nhan nhìn vào mắt cô, nơi đó vẫn còn hơi đỏ, tinh ý một chút là nhận ra cô từng khóc. Cô ta ngẩn ra, bỗng như nghĩ ra điều gì đó. Cô ta chặn đường Giang Mộng Giao. Mộng Mộng, cháu biết chuyện gì rồi phải không? Giang Mộng Giao khẽ thở một hơi, ngược lại hỏi lại, có chuyện gì mà cháu nên biết sao? Sắc mặt Hứa Hoa Nhan càng lúc càng khó coi, lại lần nữa nắm lấy tay cô, nghe gì nói đã. Nhưng Giang Mộng Giao không ngờ cô ta sẽ kéo mình lại, chân cô lảo đảo một bước, suýt ngã xuống cầu thang. Hứa Hoa Nhan vội vã với tay kéo cô, nhưng vì đang đi giày cao gót, hành động đột ngột khiến cô ta ngã nhào xuống cầu thang. Cô ta hét lên đau đớn.
Giang Mộng Giao vịn lan can cầu thang, bị máu chảy ra làm cho giật mình, định chạy xuống đỡ cô ta, nhưng lại bị đẩy mạnh ngã xuống đất. Vốn đã bị thương không nhẹ, giờ lại bị đẩy ngã thêm lần nữa, cơn đau khiến cô toát mồ hôi lạnh. Ngẩng đầu lên, cô chỉ thấy ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống của Tiêu Tử Khôn. Nếu Hoan Nhan xảy ra chuyện gì, tôi sẽ bắt em trả giá. Anh nghiến răng nói, rồi bế Hứa Hoan Nhan đi tìm bác sĩ. Tiếng bước chân gấp gáp dần xa, trước mắt Giang Mộng Giao mở đi, chân đau, bụng cũng bắt đầu đau. Cô có linh cảm không lành, bóng tối vô biên tràn đến, cả người cô nhẹ bẫng, rồi dần mất đi ý thức. Hứa Hoan Nhan chỉ bị chật mắt cá chân, rách ra ngoài da, nhìn qua thì nghiêm trọng hơn thực tế. Còn Giang Mộng Giao, sau khi phá thai không nghỉ ngơi đàng hoàng, lại liên tiếp bị thương, tinh thần bị dày vò, tình trạng vô cùng nghiêm trọng. Bác sĩ truyền nước cho cô, lắc đầu khó hiểu. Chồng cô sao lại đi chăm người khác? Cô phải tự biết giữ sức khỏe, nếu cứ thế này sau này khó có con đấy. Giang Mộng Giao khép mắt, khẽ nói, tôi biết rồi. Còn một tuần nữa thủ tục di cư của cô mới xong, cô sẽ rời khỏi nơi này. Cô chỉ mong thời gian trôi đi nhanh chóng để cô có thể rời khỏi cái nơi đau khổ này. Mãi sau, cửa phòng bệnh mới bị đẩy ra. Tiêu Tử Khôn hốt hoảng bước vào, đi như bay đến bên giường. Mộng Mộng, em không sao chứ? Đứa bé vẫn ổn chứ? Anh tưởng hai người cãi nhau, em đẩy cô ấy. Tất cả là lỗi của anh. Anh nói như vậy, tức là Hứa Hoan Nhan không sao, còn kể rõ đầu đuôi với anh. Giang Mộng Giao bình thản dỗ dành anh như một cái máy, không sao, bác sĩ bảo phải nghỉ ngơi nhiều. Cô thấy Tiêu Tử Khôn thở phào, như chút được gánh nặng. Anh thì thầm, vậy thì tốt rồi, tốt rồi. Những ngày sau đó, có lẽ vì cảm thấy áy náy, Tiêu Tử Khôn vẫn luôn ở bên cô, chỉ thỉnh thoảng rời đi một lúc. Hứa Hoan Nhan cũng đến vài lần, từ vẻ chần chừ muốn nói lại thôi lúc đầu, dần dần chuyển thành lặng lẽ không lên tiếng. Một buổi trưa, Hứa Hoan Nhan đột nhiên ngất xỉu. Là suy thận cấp tính, còn trẻ như vậy mà đã mắc bệnh này. Đúng là số phận trêu người. Bác sĩ vừa kiểm tra xong, vẻ mặt đầy nặng nề. Trong thời gian điều trị, Giang Mộng Giao đã hồi phục khá nhiều. Bệnh tình của Hứa Hoan Nhan khiến mọi người trở tay không kịp. Cô thấy thân thể Tiêu Tử Khôn run lên dữ dội, như thể sắp gục ngã đến nơi. Anh khàn giọng, gần như cầu xin, bác sĩ, xin hãy cứu cô ấy. Anh không thể mất cô ấy. Cô ấy mới vừa về nước, cuộc sống của họ còn chưa bắt đầu. Chỉ có thể chờ được người hiến thận phù hợp, đó là cách duy nhất. Tiêu Tử Khôn triệu tập tất cả người nhà họ Hứa để xét nghiệm ghép thận, nhưng không ai phù hợp. Mộng Mộng, em cũng đi xét nghiệm đi. Tiêu Tử Khôn nhìn cô chằm chằm, như dồn hy vọng cuối cùng vào cô. Nếu phù hợp, anh sẽ để em hiến thật sao? Giang Mộng Giao đáp lại, giọng đầy ẩn ý dò xét. Nếu đứa bé còn, chắc chắn không thể chịu nổi ca phẫu thuật này. Nếu anh còn bận tâm đến cô và đứa trẻ, thì đã không để cô đi kiểm tra. Thế nhưng, anh lại để cô làm kiểm tra, như thể đã đưa ra lựa chọn từ trước. Tiêu Tử Khôn không cần nghĩ ngợi gì, nói thẳng, Mộng Mộng, em còn trẻ, sau này mình vẫn có thể có con. Nhưng dì nhỏ của em không thể chết như vậy. Nếu cô ấy chết đi, Tiêu Tử Khôn cũng không muốn sống nữa. Dù là Giang Mộng Giao hay đứa bé, anh đều không để tâm. Thứ anh để tâm, chỉ có Hứa Hoan Nhan. Giang Mộng Giao thấy cay đắng đến nực cười. Vì dì nhỏ, Tiêu Tử Khôn có thể từ bỏ mọi thứ. Cô bỗng thấy may mắn vì mình đã phá thai. Nếu đứa bé biết chuyện, chắc chắn sẽ đau lòng. Đến khi có kết quả, cô không phù hợp để hiến. Cô khẽ thở phào trong lòng. Cô cũng nghĩ kỹ rồi, dù có phù HPG đi chăng nữa cô cũng không hiến, sức khỏe cô cũng không cho phép. Mặc dù nghĩ là như vậy nhưng nếu kết quả phù hợp, e rằng Tiêu Tử Khôn sẽ dùng mọi cách để ép cô cũng khó giữ nổi quả thận của mình. Hôm sau, có cuộc gọi báo tin đã tìm được nguồn thận thích hợp, người kia đồng ý hiến, có thể tiến hành phẫu thuật. Vì trách nhiệm, Giang Mộng Giao đến tìm Tiêu Tử Khôn, định báo tin cho anh biết. Khi đến cửa phòng làm việc, cô chợt nghe thấy tiếng cãi nhau vọng ra. Chú ba biết anh vẫn chưa quên được Hứa Hoan Nhan, nhưng hai người đã là quá khứ rồi, bây giờ Mộng Mộng mới là vợ anh. Anh đừng quên, chính anh đã dàn dựng vụ tai nạn xe, dùng trăm phương ngàn kế để khiến Mộng Mộng yêu anh. Giờ cô ấy còn đang mang thai, anh nói bỏ là bỏ, sau này cô ấy và đứa bé biết phải làm sao. Giang Mộng Giao chết lặng ngoài cửa, đôi chân như bị đổ chì, đầu óc ù đi. 5 năm trước, cô gặp tai nạn xe, tài xế bỏ trốn, cả người đầy máu, nằm giữa con đường hoang vắng. Chính Tiêu Tử Khôn đã cứu cô, như một vị thần giáng thế ôm lấy cô. Bao lần cô mơ tưởng cũng là khung cảnh đó. Hôm ấy, cô yêu anh từ cái nhìn đầu tiên. Chính vì thế cô mới một lòng một dạ yêu anh. Nhưng hóa ra, vụ tai nạn suýt lấy mạng cô lại do chính anh sắp đặt. Thật là trớ trêu thay, không ngờ anh ta còn cặn bã đến như thế. Chân cô mềm nhũn, gần như không đứng vững,
phải tựa vào tường, rồi lại nghe thấy giọng nói lạnh lùng ấy vọng ra. Mộng Mộng có tay có chân, chẳng cần tôi phải lo. Hoan Nhan quan trọng hơn cả mạng sống của tôi. Dù phải trả giá thế nào, tôi cũng phải cứu cô ấy. Huống hồ chỉ là hiến một quả thận thôi mà. Anh lạnh nhạt nói, chẳng có lý do nào có thể ngăn cản quyết định của anh. Ngoài cửa, Giang Mộng Giao nở một nụ cười gượng, nước mắt lặng lẽ tràn mi, chảy dài xuống má. Thì ra, người định hiến thận cho Hứa Hoan Nhan là Tiêu Tử Khôn. Tình cảm sâu đậm của anh đúng là không ai bì được. Chỉ tiếc, tình cảm đó không dành cho cô, mà dành cho dì nhỏ. Anh có thể bày mưu tính kế, bất chấp tính mạng của cô để dựng nên một vụ tai nạn xe. Nhưng vì dì nhỏ, anh sẵn sàng hiến cả quả thận. Yêu và không yêu, rõ ràng đến thế. Giang Mộng Giao chậm chậm nhấc đôi chân mỏi mệt, xoay người rời đi. Giờ thì cô không nợ Tiêu Tử Khôn điều gì cả. Cô để lại món quà cuối cùng cho anh, cất trong tập hồ sơ, đặt ngay ngắn trên bàn làm việc. Khi Tiêu Tử Khôn được đẩy vào phòng phẫu thuật, cô kéo vali ra sân bay. Vừa chờ lên máy bay, cô vừa hủy toàn bộ tài khoản mạng xã hội, thẻ sim điện thoại cũng cắt. Khi ca phẫu thuật kết thúc, máy bay cũng từ từ cất cánh. Cô ngồi trong khoang, nhìn ra tầng mây trắng ngoài cửa sổ, khóe môi khẽ cong lên một nụ cười an yên. Từ nay về sau, sẽ không bao giờ gặp lại nữa. Ca phẫu thuật diễn ra rất suôn sẻ. Tiêu Tử Khôn tỉnh lại trong cơn mê mờ, thuốc gây mê vẫn chưa tan hết, anh cảm thấy có chỗ nào đó trong cơ thể như bị khoét rỗng. Anh chẳng buồn để ý đến bản thân, lập tức hỏi bác sĩ đầy lo lắng, cô ấy thế nào rồi? Bác sĩ đang treo truyền dịch, bị giọng nói gấp gáp của anh làm giật mình. Phẫu thuật rất thành công, nhưng bệnh nhân vẫn chưa tỉnh. Anh đừng lo, nghỉ ngơi cho tốt. Tiêu Tử Khôn cố gắng gượng dậy, muốn tự mình đến xem, nếu chưa tận mắt nhìn thấy, anh không yên tâm. Bác sĩ vội vàng ngăn lại, giọng mang theo chút bực bội. Anh vừa mới hiến thận, cơ thể không được vận động mạnh. Anh có thể chú ý đến sức khỏe của mình một chút không? Tiêu Tử Khôn mắt đỏ hoe, ánh nhìn kiên định đến đáng sợ, sống chết của cô ấy còn quan trọng hơn mạng tôi. Tôi phải gặp cô ấy. Lần đầu tiên bác sĩ gặp một người điên như thế, đành phải chiều theo ý anh, lấy xe lăn đẩy anh đi. Hứa Hoan Nhan nằm yên trên giường, môi không còn tái nhợt như trước, đã có chút hồng hào. Tiêu Tử Khôn mỉm cười hạnh phúc, ánh mắt chan chứa dịu dàng. Hoan Nhan, trong cơ thể em có một phần của anh. Trên đời này sẽ không ai gần gũi hơn chúng ta. Anh ngồi bên giường, nắm lấy tay Hứa Hoan Nhan, từng chút một vuốt ve, cảm nhận làn da mềm mại dưới đầu ngón tay. Không kiềm được xúc động, anh cúi đầu, đặt lên tay cô một nụ hôn nhẹ. Làn da mềm mại khiến lòng anh cũng dịu lại. Đợi cô tỉnh dậy, anh sẽ lại hỏi cô một lần nữa có bằng lòng ở bên anh không. Mới nằm viện được vài ngày, vừa cầm điện thoại lên, anh đã nhận được cuộc gọi hớt hải từ quản gia. Thưa ông, phu nhân không thấy đâu nữa rồi. Tiêu Tử Khôn nghẹn thở, mắt phải giật liên hồi. Không hiểu vì sao, một nỗi bất an dâng lên trong lòng anh như thủy triều. Trong nhật ký cuộc gọi, có hàng chục cuộc gọi nhỡ và tin nhắn chưa đọc. Đa phần là của quản gia, một số là của đối tác làm ăn, chỉ riêng Giang Mộng Giao không có lấy một dòng tin. Anh mở khung chat ra, mới chợt nhận ra, đã mấy ngày rồi cô không nhắn tin cho anh. Trước đây, gần như mỗi ngày cô đều gửi tin cho anh, bao giờ anh về vậy, em đói rồi. Đứa nhỏ không ngoan, sáng nay em đã nôn 3 lần. Em nấu một món mới, chờ anh về nếm thử. Tiêu Tử Khôn có chút tức giận vì cô không chủ động liên lạc. Mấy ngày nay anh không về nhà, mà cô cũng chẳng thèm quan tâm xem anh sống chết ra sao. Càng nghĩ càng tức, anh giận dữ gõ mấy chữ, em đi đâu rồi. Nhưng vừa bấm gửi, tin nhắn lập tức báo lỗi không thể gửi. Anh ngẩn người, lúc này mới phát hiện tài khoản của cô đã bị hủy. Quản gia nhắn tin cho anh, thưa ông, cô ấy để lại cái này cho ông. Trong ảnh là một tập hồ sơ, được đặt ngay ngắn trên bàn làm việc của anh. Tim Tiêu Tử Khôn bỗng đập loạn, ánh mắt như muốn xuyên thủng bức ảnh kia. Anh như người mất hồn, cho đến khi quản gia đích thân mang tập hồ sơ đến. Tiêu Tử Khôn nhận lấy, ngón tay cảm nhận được độ mỏng nhẹ của vài tờ giấy bên trong. Anh ngừng lại hồi lâu, mới lấy hết dũng khí để mở ra. Trước mắt là đơn ly hôn có chữ ký của anh ta và giấy chứng nhận phá thai. Trong khoảnh khắc, anh tưởng mình hoa mắt, phải nhìn đi nhìn lại mới đọc rõ được nội dung. Tại sao? Ngực anh đau thắt, đầu óc choáng váng, thở cũng thấy khó khăn, cảm xúc dâng trào, anh ngất lịm. Bệnh nhân đã chịu cú sốc tâm lý, cần được nghỉ ngơi. Bác sĩ thở dài, ông cũng phần nào nghe nói về chuyện của bệnh nhân này, nên thấy anh ngất đi cũng là điều dễ hiểu. Mấy tiếng sau, Tiêu Tử Khôn mới tỉnh lại. Anh nặng nề mở mắt, mất một lúc mới lấy lại được sự tỉnh táo, cảm giác như đang nằm mộng. Từ trước đến nay, hôn nhân giữa anh và Giang Mộng Giao luôn êm đềm, không có sóng gió. Vậy mà bây giờ, cô biến mất rồi.
Cô muốn ly hôn với anh. Cô thậm chí đã phá bỏ đứa con trong bụng. Anh cố gượng cười, nhưng lại chẳng thể cười nổi. Cho dù muốn ly hôn, ít nhất cũng nên hỏi một câu xem anh có đồng ý hay không. Vứt lại một tờ đơn ly hôn, rồi biến mất không để lại chút tung tích. Thật là giỏi đấy, Giang Mộng Giao. Đi tìm xem cô ấy đi đâu. Những ngày nằm viện, đối với Tiêu Tử Khôn mà nói, là những chuỗi dài dày vò. Mọi phương thức liên lạc với Giang Mộng Giao đều đã bị cô xóa sạch. Quản gia tìm mọi cách, vẫn không lần ra được tung tích của cô. Anh ngày càng bức bối, mùi thuốc sát trùng trong bệnh viện khiến đầu anh như muốn nổ tung. Không biết bao nhiêu lần anh định xin xuất viện, nhưng Hứa Hoa Nhan vẫn còn ở đây, anh phải ở lại chăm sóc cô. Mỗi ngày, anh đều đẩy xe lăn, cùng cô ăn sáng, xem tin tức. Hai người trò chuyện vu vơ, cùng nhau trải qua buổi sáng, rồi ăn trưa, sau đó anh lại đưa xe lăn trở về phòng. Khôn, anh sao vậy? Giọng Hứa Hoa Nhan đầy lo lắng kéo anh trở về thực tại. Không biết đây là lần thứ bao nhiêu anh thất thần. Không có gì, chỉ là công việc có chút vấn đề. Mi mắt anh khẽ run, theo phản xạ buột miệng viện cớ. Trước đây, mỗi lần liên quan đến Hứa Hoa Nhan, anh cũng thường dùng lý do này để đối phó Giang Mộng Giao. Nghĩ đến đây, anh khựng lại, gắp cho Hứa Hoa Nhan một miếng cá. Hứa Hoa Nhan đã sớm nhận ra sự bất thường của anh mấy hôm nay, cứ ngơ ngẩn mãi. Là vì Mộng Mộng phải không? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Trong lòng cô đột nhiên có cảm giác bất an. Tiêu Tử Khôn im lặng một lúc, rồi chậm rãi nói ra sự thật, cô ấy đi rồi, để lại đơn ly hôn. Anh thở dài một hơi, như thể có tảng đá lớn đè nặng trong lòng cuối cùng cũng được trút xuống. Hứa Hoa Nhan lặng đi hồi lâu, ánh mắt tràn đầy đau xót và áy náy. Hãy đi tìm cô ấy. Mộng Mộng là người mềm lòng, chắc chắn sẽ quay lại. Tiêu Tử Khôn bỗng cảm thấy tức giận, em bảo anh đi tìm cô ấy. Vậy em thì sao? Em chưa từng nghĩ sẽ ở bên anh ư? Cô vậy mà lại có thể nói ra câu bảo anh đi tìm Giang Mộng Giao. Trong lòng cô, hoàn toàn không có anh sao? Hứa Hoa Nhan tự hỏi bản thân đang nghĩ gì. Cô biết rõ, chắc chắn Mộng Mộng đã phát hiện ra mối quan hệ dây dưa giữa cô và Tiêu Tử Khôn nên mới đau lòng mà rời đi. Cô là dì nhỏ của Mộng Mộng, dù thế nào, cũng không nên làm vậy. Cô mù quáng thế nào mà có thể nghĩ rằng Mộng Giao không biết gì. Mộng Giao rời đi cũng một phần là lỗi của cô cảm thấy áy náy. Em chưa từng nghĩ đến, lần này em trở về chỉ muốn biết mọi người ra sao. Nếu anh không còn yêu Mộng Mộng, sao lại khổ sở đến thế? Anh luôn tỏ ra quan tâm em, nhưng anh cũng biết rõ, thứ anh tiếc nuối là việc chúng ta bỏ lỡ nhau. Giữa chúng ta, đã không thể quay lại nữa rồi. Anh còn muốn mất Mộng Mộng thêm một lần nữa sao? Ánh mắt Hứa Hoa Nhan ngập tràn bi thương, không né tránh, cuối cùng cũng nói ra những điều cô giấu trong lòng bấy lâu. Cô đã suy nghĩ rất nhiều, và phải gom hết dũng khí mới có thể nói rõ ràng hôm nay. Cô từng mong trở về khoảng thời gian cả hai còn yêu nhau, vô lo vô nghĩ, tràn đầy mong chờ về tương lai. Nhưng cuối cùng, tất cả cũng đã là quá khứ. Thời gian thay đổi, cả cô và Tiêu Tử Khôn đều không còn là họ của ngày xưa nữa. Cô không thể tiếp tục tự lừa mình dối người, không thể nhìn anh mãi lạc lối, vùng vẫy trong ảo vọng không thật. Hãy đi tìm cô ấy, nhất định phải đưa cô ấy trở về. Cô mỉm cười dịu dàng, chân thành chúc phúc cho anh và Mộng Mộng. Nước Úc mang theo một bầu không khí phóng khoáng mãnh liệt, khiến người ta cảm thấy tự do và không bị gò bó. Giang Mộng Giao đến nhà thờ Thánh Mary, tiếng chuông buổi sớm và dáng vẻ trang nghiêm của người dân khiến lòng cô trở nên vô cùng bình yên. Cô ghé bãi biển Bondi, chơi bóng chuyền trên cát, tắm nắng, vui đùa với bạn bè. Cô kết bạn với một người mới Perla, cô gái tóc vàng xinh đẹp, cực kỳ nhiệt tình. Khi biết Giang Mộng Giao rất hứng thú với rượu vang, Perla mời cô đến làm việc tại trang trại nho của mình. Giang Mộng Giao lập tức đồng ý. Mọi thứ diễn ra vô cùng suôn sẻ, những áng mây u ám trong lòng cô dần dần tan biến. Cô nhận công việc pha chế rượu, còn quen biết không ít bậc thầy làm rượu nổi tiếng. Để cảm ơn Perla, cô đặc biệt điều chế một loại rượu độc quyền, mời cô bạn đến bờ biển picnic. Hôm ấy, Perla rủ thêm một người bạn Nipple. Giang Mộng Giao đã từng gặp anh vài lần tại trang trại, cũng khá thân thiết. Nipple có mái tóc xoăn rất đẹp, nụ cười rạng rỡ như ánh mặt trời. Anh kéo tay cô chạy dọc bãi biển, vừa chạy vừa hét to, cười lớn như chẳng màng ai xung quanh. Gió biển mằn mặn thổi tung tà váy cô, khiến cô cảm thấy mình như nhẹ bẫng, chỉ muốn bay vút lên bầu trời. Nipple mặc chiếc sơ mi màu xanh lam, hòa vào màu biển, anh dang rộng tay xoay vòng quanh cô, chọc cô bật cười. Khi cả hai chơi mệt, họ nằm vật xuống cát. Ánh hoàng hôn nhuộm cả bầu trời thành màu cam đỏ. Trong khung cảnh như tranh vẽ ấy, anh nghiêm túc hỏi, làm bạn gái anh nhé. Giang Mộng Giao khựng lại một chút, cô thực sự có rung động trước người đàn ông tươi sáng và ấm áp này.
Nhưng cô từng kết hôn, cô từng mang thai. Anh xứng đáng với một người tốt hơn. Em đã ly hôn và từng phá thai. Cô làm như vô tình buông ra, không muốn giấu giếm điều gì. Trên đời, những người đàn ông không để tâm quá khứ của cô, e là chẳng có bao nhiêu. Không ngờ, Nipple lại là một trong số ít đó. Anh thích em, anh không quan tâm quá khứ của em. Trong ánh hoàng hôn rực rỡ, đôi mắt anh long lanh như thủy tinh màu, khiến cô không kìm được mà đắm chìm. Em cắm chiếc vỏ sò này xuống đây, nếu mai không bị sóng cuốn đi, thì em sẽ đồng ý. Cô nhặt một chiếc vỏ sò trắng muốt, cắm vào cát, mỉm cười nhìn anh. Cô vì quá khứ mà chùn bước, nhưng cũng vì tương lai mà khát vọng. Đã vậy, cứ để ông trời quyết định. Sáng sớm hôm sau, cô và Nipple cùng đến chỗ hẹn. Sóng biển in rõ dấu vết va đập, nhưng chiếc vỏ sò vẫn yên vị trong cát. Là ý trời rồi. Giờ, em chính là bạn gái của anh. Nipple vui mừng đến nỗi bế cô xoay mấy vòng, như đứa trẻ con vừa đạt được điều quý giá nhất. Anh lập tức báo tin cho tất cả mọi người, nhận về một loạt lời chúc mừng. Tối đó, anh tổ chức tiệc lửa trại, hát tình ca vang trời, ôm cô cùng khiêu vũ. Trên đường trở về trang trại, Giang Mộng Giao không nỡ rời xa, cô muốn giữ lại những khoảnh khắc hạnh phúc này thật lâu, để sau này nhớ lại cũng thấy ấm lòng. Nipple ngăn cô lại bằng một nụ hôn lên môi, sau này nếu em muốn quay lại đây, anh sẽ luôn cùng em quay lại. Đây là khởi đầu của hạnh phúc, không phải kết thúc. Phải rồi, đây là khởi đầu của hạnh phúc, cô không nên thấy lo lắng. Bởi từ giờ trở đi sẽ chỉ còn hạnh phúc mà thôi. Giang Mộng Giao đã có một khoảng thời gian sống trong hạnh phúc. Cô ngày càng thuần thục công việc, thường xuyên được khen ngợi vì kỹ năng ủ rượu xuất sắc. Trang trại thậm chí còn mở hẳn một kênh bán riêng cho các loại rượu do cô làm ra. Mộng Mộng, cuối cùng anh cũng tìm được em rồi. Sự xuất hiện của Tiêu Tử Khôn phá vỡ tất cả sự cân bằng mà cô vừa gây dựng. Giang Mộng Giao ngừng tay, ánh mắt cảnh giác nhìn anh, tôi không muốn thấy anh. Anh vừa xuất hiện, thế giới cô lập tức u ám trở lại. Cô tuyệt đối không cho phép bản thân bước lại vào vết xe đổ. Anh chưa đồng ý ly hôn, cho anh thêm một cơ hội, được không? Tiêu Tử Khôn ánh mắt đầy đau khổ, hối hận hiện rõ nơi khóe mắt. Một thời gian không gặp, anh đã trông già đi nhiều. Giang Mộng Giao gạt tay anh ra, cầm lấy chai rượu giơ lên, không chút nể nang. Tôi đã cho anh quá nhiều cơ hội rồi, đừng bao giờ xuất hiện trong thế giới của tôi nữa. Ánh mắt cô chưa từng sắc lạnh đến vậy, mang theo căm ghét sâu sắc. Chỉ cần một cái liếc đã đủ để khiến Tiêu Tử Khôn bị thương nặng trong lòng. Anh lẩm bẩm, là anh sai rồi. Anh xin lỗi. Mộng Mộng. Chưa nói hết câu, đã bị một cú đấm giáng thẳng vào mặt. Cú đấm mạnh đến mức khiến anh suýt ngã. Giọng Nipple tức giận vang lên, anh còn dám đến tìm cô ấy. Anh lập tức che chắn cho Giang Mộng Giao, ánh mắt sắc lạnh nhìn Tiêu Tử Khôn, như thể chỉ cần anh tiến thêm một bước sẽ lập tức phản kích. Tiêu Tử Khôn nhíu mày, vô cùng bất mãn, tôi là chồng cô ấy, mau tránh ra. Nhưng Nipple không hề lùi bước, trái lại còn tiến lên một bước, nét mặt lạnh lẽo hơn, cô ấy đã ly hôn với anh. Tôi là bạn trai của cô ấy, người nên biến đi là anh. Hai người đứng đối diện nhau, khí thế giằng co, không ai chịu nhường ai. Giang Mộng Giao nhìn bóng lưng của Nipple, đây là lần đầu tiên có người đứng chắn trước mặt cô, bảo vệ cô khỏi nguy hiểm. Cô chợt nhớ lại những năm tháng làm vợ Tiêu Tử Khôn. Anh chưa từng bảo vệ cô như thế. Cha cô mất, anh đang ôm dì nhỏ ngoài phố. Dì nhỏ trở về nước, anh để mặc cô đang cần đi khám thai đứng run rẩy giữa gió lạnh. Anh bận quan tâm vết thương của dì nhỏ, khiến cô bị thương nặng suýt ngất. Anh trách nhầm cô đẩy dì nhỏ ngã, liền ra tay đẩy ngược cô xuống đất. Anh không màng đến cô, thậm chí còn bắt cô đi kiểm tra để hiến thận cho dì nhỏ. Thứ anh mang lại cho cô chỉ toàn là tổn thương. Vậy mà giờ đây, anh lại đến tìm sự tha thứ. Cứ như cô là món đồ muốn dùng thì nâng niu, không cần thì gạt bỏ không thương tiếc. Anh lấy tư cách gì đứng trước mặt cô, lấy tự tin nào cho rằng cô sẽ quay lại. Giang Mộng Giao khoác tay Nipple, 10 ngón đan chặt, phô bày ra trước mặt Tiêu Tử Khôn. Anh không có điểm nào sánh bằng anh ấy cả. Một người lớn hơn tôi 10 tuổi, chỉ toàn nói dối, không xứng với tôi. Tiêu Tử Khôn chưa từng nghe cô nói thẳng mặt như thế. Anh thấy tim mình như bị khoét một lỗ lớn, đau đến nghẹt thở. Em giận anh vì anh lừa em sao? Anh đúng là đã lừa cô, từ đầu đến cuối về chuyện của Hứa Hoan Nhan. Nhưng anh không thể không lừa cô, anh chỉ biết tiếp tục xin lỗi, mong cô thấy được sự chân thành. Mộng Mộng, anh xin lỗi, anh đã hiểu rõ rồi, người anh yêu là em, không phải Hoan Nhan. Anh chỉ vì quá nhớ những ngày tháng cũ nên mới phạm hết sai lầm này đến sai lầm khác. Tha thứ cho anh, được không? Mộng Mộng. Giang Mộng Giao thấy anh cứ dây dưa mãi, trong lòng chỉ còn thấy phiền. Cô chẳng buồn quan tâm lý do nữa, anh làm chính là làm, tổn thương đã thành sự thật.
Cô nhìn anh, lạnh nhạt. Anh nghĩ tôi không biết gì ư? Ngày ba tôi qua đời anh đang ở đâu chính anh là người rõ nhất. Ngày tôi đi khám thai anh bỏ tôi giữa đường vì ai anh rõ nhất. Anh nghĩ vụ tai nạn tôi gặp phải là do ai chính anh là người rõ nhất. Anh tưởng tôi nói tha thứ thì anh sẽ không phải biến khỏi thế giới của tôi sao? Anh nên nhớ cả đời này sẽ không bao giờ tôi tha thứ cho kẻ hèn hạ như anh. Tiêu Tử Khôn không tin nổi, giọng nói run rẩy, là vì cậu ta sao? Vì vậy em mới không muốn nhìn thấy anh. Anh chỉ vào nipple, cổ họng ngạnh cứng, đôi mắt đã đỏ hoe. Giang Mộng Giao đảo mắt, lười che giấu sự chán ghét, không có anh ấy, tôi cũng không muốn nhìn thấy anh. Từ lúc anh vì gì nhỏ mà hết lần này đến lần khác tổn thương tôi, giữa chúng ta đã hoàn toàn không còn khả năng nào nữa rồi. Tiêu Tử Khôn lại một lần nữa nếm trải cảm giác tan nát cõi lòng. Giống như cái ngày anh đánh mất Hứa Hoan Nhan. Anh nghĩ, tất cả là lỗi của mình, là do anh sai hết lần này đến lần khác, cuối cùng mất đi tất cả. Anh trở về nước, như Giang Mộng Giao mong muốn, anh sẽ không bao giờ làm phiền cuộc sống của cô nữa. Anh đã không còn dũng khí đối mặt với cô. Anh dồn hết thời gian vào công việc, bắt đầu mất ngủ triền miên mỗi đêm, dùng rượu để tê liệt bản thân, cố quên đi nỗi đau. Nhưng kiểu sống ấy, cuối cùng cũng kéo anh xuống địa ngục. Trong một cuộc họp, anh ngất lịm. Bác sĩ nói anh bị ung thư giai đoạn cuối, không còn nhiều thời gian nữa. Mơ hồ giữa cơn mê man, anh bắt đầu mơ một giấc mộng. Hôm đó là một ngày nắng đẹp, anh hủy lịch gặp khách hàng phiền phức, cùng Giang Mộng Giao đi dạo công viên. Anh nắm tay đứa con trai của hai người, một cậu bé xinh xắn, thông minh, đường nét trên gương mặt giống hệt anh. Ba ơi, ba có thể ở bên con với mẹ nhiều hơn không? Cậu bé ngẩng đầu, đôi mắt tròn xoe như nho đen, ánh lên nét ngây thơ tha thiết. Ai nhìn thấy cũng sẽ muốn ôm chầm lấy đứa bé ấy. Tiêu Tử Khôn chẳng còn chút sức lực nào để từ chối, anh nhấc cậu bé lên cao, ba sẽ ở bên con mỗi ngày, được không? Cậu bé vẫy tay cười toe, mái tóc vàng óng ánh dưới ánh mặt trời, dạ được ạ. Được ạ. Họ cùng dạy cậu tập xe đạp, kịp thời đỡ lấy khi cậu sắp ngã. Họ cùng đưa cậu đi câu cá, lén bỏ đầy xô của cậu rồi giả vờ không biết. Họ cùng xem cậu đá bóng, cổ vũ cậu thật to, khen cậu là chàng trai tuyệt vời nhất. Với cô, anh dịu dàng không hết, muốn gì được nấy. Cô nói muốn sao, anh hái sao. Cô nói muốn trăng, anh hái trăng. Anh cưng chiều cô như bảo vật. Bệnh nhân bị ung thư di căn, không qua khỏi được nữa. Một tiếng thở dài nặng nề vang lên, bình thản mà tàn nhẫn. Anh nghe thấy ai đó đang nói chuyện. Tiêu Tử Khôn, mau tỉnh lại. Anh phải mạnh mẽ lên. Còn rất nhiều người trong công ty đang chờ anh mà. Là giọng của Hứa Hoan Nhan. Nghe nói cô đã kết hôn rồi. Có lẽ là vẫn không yên tâm về anh nên mới đến. Anh không muốn tỉnh dậy. Trong giấc mơ này, anh đã có tất cả những gì mình từng mơ ước. Tỉnh lại rồi, sẽ chẳng còn gì nữa. Vậy nên anh không muốn tỉnh. Trong giấc mơ của anh, Mộng Mộng đã tha thứ cho anh. Họ có con. Cuộc sống rất hạnh phúc. Bíp. Tiếng cảnh báo của máy theo dõi vang lên chói tai. Tiêu Tử Khôn khẽ mỉm cười, nhịp thở cuối cùng cũng dừng lại. Cùng lúc ấy, ở nước Úc, xinh đẹp Giang Mộng Giao mặc váy cưới trắng muốt, đội vòng hoa trên đầu, chính thức kết hôn với Nipple dưới sự chứng kiến của linh mục. Vài ngày trước, cô nhận được tin nhắn từ dì nhỏ, nói rằng Tiêu Tử Khôn sắp không qua khỏi, hy vọng cô có thể về nhìn anh lần cuối. Cô đã từ chối, mọi thứ liên quan đến anh, từ lâu đã chẳng còn dính dáng gì đến cô nữa. Cô đã đồng ý lời cầu hôn của Nipple, đang bận rộn chuẩn bị cho lễ cưới. Lúc này, không thể có bất cứ sơ suất nào. Trong giáo đường thiêng liêng, cô và Nipple trao nhau nhẫn cưới, hôn nhau dưới lời chúc phúc của Chúa. Nipple thề nguyện sẽ yêu cô suốt đời suốt kiếp. Cô cảm động đến rơi lệ. Lời hứa về hạnh phúc, anh đã thực hiện được rồi. Chiếc vỏ sò nơi bãi biển năm ấy là anh thức trắng đêm canh giữ, chỉ để đảm bảo nó không bị sóng cuốn đi. Từ giây phút đầu tiên, chính là anh kiên định chọn cô, đem đến cho cô hạnh phúc mới. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.